Hello, xin chào tất cả các bạn. Hôm nay là giờ học tiếng Anh của mình nha. Và là mình muốn đọc cho các bạn đoạn hội thoại này. Đó có tên là Cats and Mouse. Tại vì là cái bài này mình thấy hay. Mình đọc cho mẹ nghe và mẹ mình thấy đọc hay nên là mình quay video giờ học tiếng Anh của mình như thế nào nha. Mình đọc cho các bạn nghe đoạn hội thoại này nha. Who is Mimi? She's my sister. How many brothers and sisters do you have? I have 2 sisters and 1 brother. Where are they? They are here. This is Sister Mimi and this is my sister Nini. Hello, hello. And that's my brother Jack. Hello, hello. How many rooms are there in your house? 8. 8 rooms? That's a big house. Yes, it's a big small house. A big small house. That's nice. Yes, it is. Đó, các bạn thấy hay không? Và nếu như các bạn thích video này, cho một like, subscribe, đăng ký bấm chuông nhé. Tạm biệt các bạn.